Chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn cái súng Plasma Autowell của Hàn Quốc 10m các bạn ạ. Rồi, chúng ta sẽ khui bên trong có gì. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cáp mát và một kẹp mát đầu cốt của Hàn Quốc các bạn. Rồi thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là súng Plasma. Thì bao gồm có đầu nối vào máy. Đầu nối vào máy thì nó sẽ có dây tín hiệu màu vàng các bạn. Cái thứ hai là socket. Cái thứ ba là dây nối vào khí và máy cấp hàng các bạn. Đó, nó nối chung một sợi nha các bạn nha. Trung Quốc thì nó sẽ hai sợi. Rồi, thành phần của chúng ta là cọt súng. Cọt súng thì có bao gồm là thân súng và công tắc. Tiếp tục là sứ. Sứ của Hàn Quốc. Bét cắt thì nó sẽ có hai phần cục lớn và cục nhỏ các bạn nha. Rồi,